Hello mọi người, thì ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ một vấn đề cũng tương đối là nóng bỏng. Đó là vấn đề gì mọi người biết không? Tại vì cái kênh của mình là nói về đời sống Mỹ và nghề nail. Thì ngày hôm nay mình sẽ nói về nghề nail nha. Tại vì hôm nay là quay cái đời sống Mỹ rất là nhiều rồi, nhưng mà chưa quay về nói về cái nghề nail. Thì nghề nail có nhiều bạn ở Việt Nam thắc mắc trước khi mà qua Mỹ không biết sẽ làm gì. Thì xin thưa luôn là tất cả các người Việt của mình á, đa phần qua Mỹ là sẽ làm nail. Đấy, đa phần tất cả là đều phải làm nail. Là tại vì sao mọi người biết không? Nail nó dễ kiếm tiền và nó dễ kiếm công việc. Tức là ở chỗ nào các bạn kiếm công việc cũng được hết. Không phải là chỉ riêng một cái tiểu bang nào. Tất cả các tiểu bang trên nước Mỹ hầu như là tiệm nail nào họ cũng cần thợ cả. Đó. Thì cái câu hỏi mà mọi người luôn đặt ra đó là làm nail và làm hãng thì cái nào nó sẽ tốt hơn. Nói chung là giữa hai cái này thì cũng rất là nhiều người cũng từng đặt câu hỏi ra là nên lựa làm nail hay là làm hãng, đúng không cả nhà? Thì nói thật sự là cái nào nó cũng có cái mặt tốt và cái mặt xấu của nó cả, chứ không phải là không có đâu. Cái nghề nail á thì thường chúng ta sẽ kiếm được nhiều tiền hơn là làm hãng. Và ngoài cái tiền làm của chúng ta thì chúng ta còn có tiền bo. Thì tiền bo, cái chuyên ngành của nghề nail gọi tắt đó là tiền T. Tiền chữ T á mọi người, chữ tờ á, thì gọi là tiền T. Để chi? Để tránh tình trạng là một cái người khách họ nghe họ biết là chúng ta đang nói về tiền tip. Tiền tip hay gọi là tiền bo cả nhà. Đấy, thì cái tiền mà chúng ta làm hàng ngày á thì tùy theo mỗi một cái tiệm bận hoặc là không bận. Đấy. Thì bây giờ mình sẽ tính chung cái tiền mà của một cái người thợ trung bình làm ra thôi nhá. Thì thợ nail thì họ sẽ phân ra 3 loại thợ mọi người. Tức là một người thợ chỉ biết làm chân tay nước và làm manicure thôi, và một cái người thợ biết làm bột và nói chung là làm tay thôi. Còn một cái người thợ nói chung là biết làm đầy đủ tất cả hết. Thì 3 loại thợ này thì chúng ta sẽ có tiền, cái thu nhập của chúng ta nó sẽ khác nhau nha, không ai giống nhau cả. Thì cái thợ chân tay nước thì sẽ thợ chân tay nước và cái thợ mà làm bột không á thì thường cái lương của họ thì nó tầm khoảng gần nhau, nó không quá xa, không xê dịch quá xa. Còn những cái thợ mà biết làm đủ thứ á thì nó sẽ kiếm được nhiều hơn. Đó. Còn khi mà chúng ta làm á thì lương của mỗi người thường ở Mỹ này á, lương của mỗi nơi nhận ra là tầm khoảng 2 tuần, tức là rơi vào tầm khoảng 1 tây vào ngày 16 tây. Đó là đa phần tất cả các tiệm nail họ trả như vậy, nhưng cũng có những tiệm ngoại lệ là họ trả hàng tuần. Đấy. Thì có nhiều bạn hỏi mình lương thợ nail có đủ sống khi mà chúng ta ở Mỹ hay không? Thì thật sự thì lương của một người thợ nail thì mình nghĩ chắc là đầy đủ để trang trải cuộc sống. Tức là ngoài việc trả tiền nhà, ngoài việc trả xe thì cũng còn dư lại mọi người. Đấy. Thì thu nhập của một người thợ nail nói chung là so với người làm hãng thì thợ nail cái tiền sẽ nói chung là sẽ nhiều hơn người làm hãng, tại vì chúng ta còn có tiền bo. Còn cái người làm hãng á ít hơn, nhưng mà ngược lại trong cái quá trình họ làm thì họ có thể, công ty họ trích ra một cái phần nào đó giống như là tiền bỏ ống để về già, sau này họ có thể dùng cái tiền đó để dưỡng già. Còn làm hãng thì chúng ta có được luôn cả bảo hiểm sức khỏe mọi người. Còn khi mà làm nail thì chúng ta không có bảo hiểm sức khỏe, chúng ta phải tự đi mua. Nhưng mà bảo hiểm sức khỏe ở nước Mỹ thì nói chung là tương đối hơi cao. Mà ở Mỹ thì bắt buộc chúng ta phải có bảo hiểm sức khỏe thôi mọi người. Nếu mà không có bảo hiểm sức khỏe thì thật sự là khi mà bệnh tật đồ nó đến với mình á thì sẽ tốn rất là nhiều tiền. Cho nên bắt buộc chúng ta phải mua bảo hiểm sức khỏe. Còn khi mà chúng ta làm hãng thì cái bảo hiểm sức khỏe chúng ta mua nó sẽ rẻ hơn. Nhưng cái nghề nail thì nó sẽ không bị gò bó về vấn đề thời gian cả nhà. Tức là chúng ta muốn đi làm giờ nào cũng được, và chúng ta muốn nghỉ giờ nào cũng được, muốn nghỉ bao nhiêu ngày cũng được, miễn là sao chúng ta có thể thương lượng với người chủ thôi. Còn về hãng thì xin lỗi là chúng ta sẽ không được nghỉ. Tức là các bạn nghỉ thì phải có ngày phép. Tức là khi mà chúng ta muốn nghỉ một cái ngày bệnh á, thì thường họ sẽ cho mình là bao nhiêu ngày bệnh đó và bao nhiêu ngày chúng ta được nghỉ phép để đi chơi. Thì trong một năm nha cả nhà, thì họ sẽ quy định trong đó, thì chúng ta dùng những ngày phép để chúng ta nghỉ thôi. Thì nói chung là cái hãng xưởng thì nói chung là cũng giống như những cơ quan hoặc là những cái
cái công ty ở Việt Nam, công ty lớn hiện tại bây giờ ở Việt Nam thì họ cũng đang áp dụng vấn đề đó. Còn lương của một cái người mà làm nail á, ngoại trừ tiền bo ra thì nếu như mà một cái tiệm bình trung bình á thì một ngày tiền bo các bạn kiếm cũng phải trên dưới 30 đô, đúng không mọi người? Trên dưới 30 đô thì một tháng thì nó vậy truy ra tầm khoảng, bây giờ mình tính trung bình 30 đô thôi, thì một tháng các bạn có thể kiếm tầm khoảng 600 đến 700 đô ngoài cái tiền tê thôi. Còn cái tiền làm của chúng ta á, thì nó rơi vào hai tầng rơi vào tầm khoảng là, mình nói cái này là mình nói một cái người thợ biết làm đủ thứ đi ha. Một người thợ biết làm đủ thứ thì nó rơi tầm khoảng 2 tầng, các bạn có thể nhận ra tầm khoảng 2.400 đến 2.500. Đó là tùy vào những cái tiệm vắng hoặc là đông nha. Bây giờ mình chỉ lấy là cái mức trung bình thôi. Thì có những tiệm họ bao lương là tầm khoảng 3.000 cũng có. Đó là những cái tiệm bận. Còn những cái tiệm mà vắng thì tầm khoảng 2 tầng rơi vào tầm khoảng 1.800 đến 2.000. Đó, thì một tháng các bạn kiếm trung bình, mình nói trung bình thôi nha, trung bình là tầm khoảng 5.000. Trung bình tầm khoảng 5.000 đô. Thì 5.000 đô ngoại trừ những cái chi phí mà các bạn phải trả giống như là nhà cửa hoặc là xe. Nếu bạn nào mà đã từng mua nhà thì các bạn cũng, mình nghĩ là cũng đủ trang trải đó, không thiếu đâu, và cũng có dư, chứ không phải là khi mà các bạn lãnh ra là các bạn chi tiêu hết đâu, không có đâu. Nhiều bạn nghĩ là nó sẽ rất là đắt đỏ khi mà các bạn ở Mỹ. Thật sự thì, xin lỗi các bạn, thật sự thì những cái chi phí mà phát sinh hàng ngày mà chúng ta dùng á, thì nói chung là cũng tương đối cao so với Việt Nam mình. Thì ở Mỹ thì thường là bắt buộc chúng ta là nhà cửa là chúng ta phải trả nè, và chúng ta còn phải trả thuế thu nhập nè, và chúng ta còn phải, nếu mà các bạn có nhà thì các bạn phải trả thuế nhà nè. Nói chung là nó cũng rất là nhiều chi phí phát sinh mọi người. Tiền nước, tiền điện, thì tiền nước, tiền điện của một cái tiền nước mà các bạn dùng á, thì nước thì nó sẽ rẻ hơn điện mọi người. Điện thì nó rơi vào tầm khoảng 150-200 đô một tháng. Nước xin lỗi các bạn, nước thì nó rơi vào tầm khoảng 40 đô hoặc 50 đô tùy theo chúng ta dùng nhiều dùng ít mọi người. Còn tiền xe thì tùy theo các bạn mua loại xe nào, thì cái mức trung bình mà chúng ta trả thì mình nghĩ chiếc xe mà chạy ok á, nếu mà các bạn mua xe mới á, thì tầm khoảng 300 mấy đô hoặc 400 đô. Ngoài ra thì chúng ta còn bảo hiểm thì thường chúng ta trả 6 tháng thì nó rơi vào tầm khoảng 600-700 đô tùy theo cái bằng lái mà các bạn đi chưa bao giờ bị tai nạn hoặc là bị những cái ticket của cảnh sát cho, thì cái tiền bảo hiểm chúng ta sẽ đóng rẻ hơn. Ngoại trừ đó thì chúng ta còn phải tốn tiền mua bảo hiểm sức khỏe nè. Còn những cái chi phí ăn vặt hàng ngày thì mình nghĩ là cái lượng mà tiền tiếp của chúng ta thì cũng có thể đủ để chi trả nếu như mà các bạn ở một mình. Còn những người mà có gia đình thì nói chung là phần vợ, phần chồng đi làm thì nói chung là cũng có dư mọi người. Thì hai vợ chồng kiếm trung bình mỗi tháng tầm khoảng 10 đến 11 ngàn. Đó, 10 đến 11 ngàn thì mình nghĩ là chi phí đủ chi trả rồi, đúng không? Thì nhiều bạn hay hỏi là hay thắc mắc trước khi các bạn qua Mỹ, thì cái video ngày hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn thật lòng mà nói, để cho các bạn hiểu về cái cuộc sống bên này nó như thế nào. Nhiều bạn nghĩ là kiếm được rất là nhiều tiền, nhiều bạn nghĩ là rất ít tiền, nhưng mà thật sự thì so với cái nghề nail mà người Việt chúng ta đang làm ở nước Mỹ á, thì nói chung là lương bổng cũng khá là ok so với làm hãng, làm xưởng mọi người. Cho nên đa phần người Việt của mình ở Việt Nam qua là cứ đâm đầu vô làm nail thôi. Nhưng mà thật sự cái nghề nail này cũng giúp ích được rất là nhiều gia đình rồi. Cũng tại vì cái nghề nail này thì bắt buộc chúng ta đòi hỏi là không có cần phải trình độ tiếng Anh cao, và cũng không đòi hỏi các bạn phải học quá lâu để lấy được cái bằng nail. Các bạn chỉ học ở Việt Nam biết căn bản rồi thì các bạn qua đây các bạn chỉ cố gắng học để lấy một bằng nail thôi. Có nhiều tiểu bang thì lấy học tiếng Việt luôn và cũng thi tiếng Việt luôn. Đấy, nói chung là cái bây giờ thì nó đã thuận lợi cho cái nghề nail cho người Việt mình rất là nhiều rồi. Nó không còn khó khăn như hồi xưa nữa. Cho nên khi mà các bạn đã chuẩn bị một cái tâm lý và một cái tay nghề căn bản của các bạn ở Việt Nam rồi mà các bạn qua Mỹ thì nói chung là cũng dễ kiếm tiền thôi, không khó đâu mọi người. Thì nói chung là nghề nail cũng đã giúp ích cho cộng đồng người Việt mình ở Mỹ rất là nhiều. Từ không biết gì, từ qua Mỹ không có gì mà cũng lập nghiệp được, có nhà, rồi sau đó có tiệm nail,
rồi sau đó con cái ăn học thành lên kỹ sư, bác sĩ, vân vân. Thì nói chung là cái nghề nail đã rất là lâu rồi, thì người Việt mình cũng đã tạo được một cái nền tảng rất là vững trên nước Mỹ rồi mọi người. Cho nên khi mà các bạn muốn kiếm tiền liền thì mình nghĩ là các bạn nên chuẩn bị một cái tinh thần và một cái căn bản cho các bạn. Khi mà các bạn ở Việt Nam á, các bạn có thể đi học những cái trường nail ở Việt Nam cho các bạn có căn bản cái đã, rồi sau đó các bạn qua Mỹ thì các bạn kỹ vô để thực hành cho quen những cái chỗ mà chúng ta làm thôi, thì sau đó chúng ta đã kiếm tiền được rồi mọi người. Ok, thì video ngày hôm nay mình muốn giải thắc mắc giúp những bạn mà chưa hiểu trước khi qua Mỹ và qua Mỹ cần phải làm gì và kiếm công việc gì để có thể làm việc. Thì ngoài hai ngành đó là làm xưởng hãng và làm nail thì mình cũng đã chia sẻ với mọi người rồi. Thì nói chung là tùy theo mỗi người thôi, đó là cái ý kiến riêng của mình thôi, tùy theo mỗi người. Thì nói chung là mọi người thuận lợi như thế nào thì mọi người kiếm tiền kiểu gì cũng được, miễn sao kiếm được tiền khi mà chúng ta sống ở xứ người thôi, đúng không mọi người? Ok, thì thôi video này mình sẽ tạm thời kết thúc ở đây. Hy vọng là mọi người sẽ thích video của mình nha. Nếu thích thì đừng quên ấn like, share và đặc biệt là đăng ký kênh ủng hộ mình nha mọi người. Nếu ai chưa đăng ký kênh thì nhớ đăng ký kênh nha. Ok, thì bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo nhé. Bye bye.